Chào anh em, lại là tôi, Sub Game đây. Anh em thân mến, thị trường game di động hiện nay đang tràn ngập các tựa game MMORPG hoặc AFK khiến cho anh em game thủ có cảm giác bội thực và chẳng biết chơi game gì mới không bị lãng phí thời gian nữa. Ok, dễ mà. Hôm nay Sub Game tôi tổng hợp cho anh em top 10 game mobile có dung lượng nhẹ, miễn phí, đồ họa đẹp, cốt truyện gameplay ổn, đảm bảo chơi cực đã, phê pha hết ngày. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Số 1, một tựa game dành cho anh em fan của series Mega Man X. Anh em không cần đến internet nhưng vẫn được tận hưởng thế giới hoài cổ của Mega Man cùng tựa game Mega Man X Die Offline. Điểm đặc biệt của tựa game này chính là sự tái hiện một cách chân thực phong cách nghệ thuật pixel hoài cổ. Game không những có đồ họa sống động, tỉ mỉ trong từng chi tiết mà đến cả màu sắc, môi trường và thiết kế nhân vật đều theo chuẩn bản gốc. Gameplay không quá khó chơi với bộ điều khiển linh hoạt. Mặc dù Mega Man X Die có lối chơi nhịp độ nhanh nhưng chính cái sự nhanh đấy để mang tới cảm giác cực phê trong từng trận đấu. Để hoàn thành một số cấp độ thử thách cũng như tiêu diệt bot, anh em cần phải sử dụng các bước di chuyển được căn thời gian chính xác, phản xạ nhanh và lập kế hoạch chu đáo. Nói chung thì thành bại tại kỹ năng, nhưng chắc chắn một điều rằng phiên bản Mega Man X Die Offline này sẽ không khiến anh em thất vọng. Và nếu anh em là một tín đồ của dòng game giải đố thử thách trí tuệ thì chắc hẳn đã từng nghe về series game 50 Room từng làm mưa làm gió một thời. Và cùng với 50 Room thì giờ anh em có thể lựa chọn thêm một tựa game giải đố mới mang tên 3D Escape Room Detective Story. Game được lấy bối cảnh châu Âu, London vào những năm 1930. Anh em sẽ vào vai một thám tử nổi tiếng chuyên giải quyết những vụ án kỳ quái. Cùng với đó là nền đồ họa 3D sống động và âm thanh chân thực của game sẽ khiến cho anh em có cảm giác như mình đang thực sự ở đó và phá giải những câu đố. Đặc biệt, game còn áp dụng nghệ thuật trang trí cổ điển của Victoria vào thế kỷ 18 với đủ loại phong cách ấn tượng. Với nhiều tựa game giải đố thì việc tính phí là chuyện bình thường, nhưng với 3D Escape Room Detective Story miễn phí hoàn toàn từ đầu tới cuối game. Là một tựa game giải đố được đánh giá là vô cùng chất lượng, 3D Escape Room Detective Story mang tới cho anh em những thử thách trí tuệ đảm bảo sẽ khiến cho anh em hài lòng. Sub Game tôi cũng đang cài con game này và thật sự thấy rất là ok luôn. Thứ ba là cái tên White Wolf Way of the Witcher. Đây là tựa game nhập vai thế giới mở do Nikita Poslanichenko phát hành và vừa ra mắt chính thức vào ngày 7 tháng 9 vừa rồi. Game có đồ họa 3D khối vuông như Minecraft, màu sắc tươi sáng, sống động. Và hơn hết là phần âm thanh vui nhộn với những giai điệu sôi động bắt tai tạo ra sự lôi cuốn quên lối về. Gameplay của White Wolf Way of the Witcher tương tự như những tựa game thế giới mở khác. Anh em sẽ vào vai một chàng hiệp sĩ giải cứu thế giới và nhiệm vụ chính là hoàn thành những yêu cầu từ NPC để mở ra câu chuyện được ẩn giấu ở đằng sau. Trong quá trình bước vào làm nhiệm vụ thì anh em cũng cần phải hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ tại ngôi làng đầu tiên cũng như nhiều địa điểm tiếp theo mới có thể qua màn được. Sau mỗi màn chơi sẽ có một phần đánh boss để thử trình độ, kiểu như trên đến cuối cùng sẽ có màn tổng kết đấy. Nhìn chung, White Wolf Way of the Witcher là tựa game nhập vai thế giới mở khá thú vị. Dù được cho là nhái của The Witcher, nhưng nếu như anh em có đam mê về thế giới phù thủy rộng lớn thì không nên bỏ qua tựa game này. Thứ tư là tựa game Dirt World Pixel FPS Shooter. Nghe tên thì anh em cũng biết đây là game bắn súng góc nhìn thứ nhất và có sự kết hợp giữa hành động, phiêu lưu và hộp cát. Trong trò chơi này, anh em có thể tự do khám phá bản đồ thế giới mở rộng lớn, hoàn thành nhiệm vụ câu chuyện thú vị hoặc chơi các mini game như trốn thoát cảnh sát, tham gia vào các cuộc chiến mafia, lập bang xã hội đen, mua vũ khí và thoát khỏi sự truy đuổi của cảnh sát. Tuy nhiên thì mục tiêu chính của game vẫn là đối phó với các băng nhóm tội phạm và cuộc chiến mafia. Cụ thể, nếu anh em lựa chọn cuộc rượt đuổi của cảnh sát, anh em sẽ phải chôm chỉa một chiếc ô tô và lái đi ngay lập tức. Trong cuộc truy đuổi này, một là anh em trốn thoát, hai là bị bắt. Hoặc nếu như anh em bị bao vây trong thời gian dài thì tất nhiên là game over và màn chơi sẽ phải quay lại từ đầu. Với đồ họa pixel độc đáo và lối chơi hấp dẫn, Dirt World Pixel FPS Shooter sẽ là một trò chơi tuyệt vời dành cho những anh em yêu thích hành động tự do và có phần phá cách mới mẻ. Tiếp tục là một tựa game giải đố point and click dưới dạng 2D với cái tên Lost in Play. Trong game, anh em sẽ vào vai anh em ruột Guy và Toto bị lạc trong chính trí tưởng tượng của mình và phải tìm cách để quay lại thế giới thực. Lost in Play được chia thành nhiều phần khác nhau, mỗi phần sẽ có một loạt câu đố để hoàn thành. Trò chơi có hai chế độ là chơi theo câu chuyện hoặc có thể chọn thử thách tùy chọn. Những câu đố trong Lost in Play được kết hợp với nhau rất bài bản và không khó đến mức muốn đập cả điện thoại. Tuy nhiên thì thử thách mà sẽ có một vài câu đố gây khó khăn, nhưng Lost in Play có một hệ thống gợi ý đa dạng giúp cho anh em giải quyết vấn đề nhanh chóng. Hình ảnh trong Lost in Play được lấy cảm hứng từ các chương trình như Steven Universe và Gravity Falls, mang lại cho anh em cảm giác như đang chơi trong một bộ phim hoạt hình vậy. Với cách chơi đơn giản, nhẹ nhàng, đây là tựa game rất phù hợp với nhiều anh em muốn thư giãn được nha. Daiso Survival of a Samurai. Cái tên thứ 6 của ngày hôm nay là một tựa game sinh tồn mobile mang phong cách võ sĩ đạo Nhật Bản.
Đồ họa 3D của Daiso Survival of a Samurai được chăm chút kỹ lưỡng từ những chi tiết nhỏ nhất như cây hoa anh đào hay các tòa tháp cổ, mang tới cảm giác như chính anh em đang đặt chân đến xứ phù tang, trở thành một samurai bất diệt. Đấy là tôi chỉ em dò thế thôi. Thực tế thì đồ họa của game cũng ok ở mức khá vững. Gameplay của Daiso Survival sẽ rất quen thuộc với các game thủ đam mê thể loại sinh tồn nên không khó để anh em làm quen. Ngoài việc làm nhiệm vụ tiêu diệt kẻ thù, nữ samurai còn phải thu thập tài nguyên như cây cỏ, sắt đá để xây dựng ngôi làng cũng như nuôi trồng các loại cây, cung cấp lương thực cho người dân. Có thể nói, Daiso Survival of a Samurai là cái tên sáng giá trong top game RPG sinh tồn mà cộng đồng game thủ không nên bỏ qua. Cái tên thứ 7, Reckless Getaway 2 là một tựa game Ấn Độ. Thì nó đơn giản là game đua xe, nhưng đua xe thì hơi khác bọt một chút. Game bắt đầu từ khi anh em thực hiện vượt ngục thành công và đang lái một chiếc xe chạy trốn khỏi sự truy đuổi giáo diết của các xe cảnh sát. Khác với những tựa game đua xe, việc tăng tốc của những xe Reckless Getaway 2 được xử lý tự động. Vì vậy, anh em chỉ cần điều khiển xe rẽ trái hoặc rẽ phải bằng cách nhấn các nút mũi tên trên màn hình. Tuy nhiên thì quá trình chạy trốn của anh em sẽ không được mượt mà cho lắm, khi mà giữa đường thì có rất nhiều cảnh sát truy đuổi, nhiều chướng ngại vật ở trên đường đi. Một là xe của anh em sẽ bị nổ tung và game bắt đầu lại từ đầu, hoặc anh em bị bắt lại. Anh em cũng sẽ thua nếu như bị cảnh sát ép vào một góc quá lâu. Vì thế, đừng để mình bị dồn vào chân tường. Hoặc nếu bạn lái xe vào một môi trường nguy hiểm, chẳng hạn lái xe xuống nước thì game over. Có rất nhiều ô tô khác nhau mà gamer có thể thu thập trong Reckless Getaway 2 và mỗi chiếc xe được phân cấp độ riêng. Mỗi chiếc xe sẽ mang đến một thách thức khác nhau và anh em có thể trốn thoát được hay không thì cũng cần chọn một chiếc xe ngon để có thể chạy bon trên đường đấy. Game được thiết kế với low poly hoàn hảo, hiệu ứng bắt mắt hơn với nhiều tựa game cùng thể loại. Pirate Boom Boom là tựa game nhập vai cướp biển do Pirate ARRBCS phát hành. Khác với những tựa game nhập vai khác, Pirate Boom Boom sở hữu đồ họa trắng đen đơn giản nhưng lại có 102, tạo hình nhân vật dễ thương, ngộ nghĩnh bởi những nét vẽ tay tạo ra nét độc đáo riêng không lẫn vào đầu được. Âm thanh lôi cuốn của game tạo ra sự hấp dẫn cho người chơi, tránh nhàm chán vì đồ họa trắng đen. Gameplay của Pirate Boom Boom rất đơn giản, anh em sẽ điều khiển những chiếc thuyền chiến cùng với vũ khí là khẩu đại bác để tiêu diệt kẻ thù. Sẽ phải thật khéo léo để điều khiển chiếc tàu vượt qua đá ngầm cùng cơn sóng lớn và áp sát tàu kẻ thù để bắn chính xác vào tàu của quân địch, thành bại tại kỹ năng thôi. Ngoài những chiếc tàu của quân địch, đôi khi anh em sẽ gặp phải những chiếc tàu ma có sức mạnh cực khủng nhưng cũng mang theo vô số vàng bạc châu báu và phần thưởng quý hiếm. Và ngoài chế độ chơi story gồm 99 màn chơi từ dễ đến khó, anh em còn có thể tham gia vượt ải cũng như thi đấu với những người chơi khác để giành vị trí cao ở trên bảng xếp hạng. Nếu muốn đổi gió vào dịp cuối tuần thì đây là lựa chọn hoàn hảo dành cho anh em đấy. Grip Autosport là tựa game đua xe sở hữu đồ họa cực kỳ hoành tráng mà bất kỳ game thủ say mê tốc độ nào cũng khó lòng cưỡng lại sức hút ma mị này. Mặc dù không phải là một tân binh quá nổi nhưng nếu so sánh về đồ họa và độ chân thực thì đây chính là tựa game đối đầu cực mạnh so với Asphalt và Need for Speed trên nền tảng mobile. Đặc biệt, mặc dù sở hữu đồ họa và hiệu ứng vật lý vô cùng tinh tế nhưng Grip Autosport lại sở hữu cấu hình khá khiêm tốn và phù hợp với những dòng máy tầm trung. Điểm yếu lớn nhất của game nằm ở giá cả. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại thì phiên bản Android của game đã giảm giá khá khiêm tốn và game thủ chỉ tốn 60.000 đồng là đã có thể sở hữu tựa game đua xe bom tấn này rồi. Nếu muốn tìm những điều mới mẻ hơn, anh em có thể chơi Shadow Legends Action RPG. Đây là một tựa game hành động đi cảnh với các yếu tố nhập vai. Và cũng như các game đi cảnh từ xưa đến nay, anh em phải nhanh tay, lẹ mắt để tấn công và tránh né các đòn tấn công của kẻ địch. Phong cách đồ họa của game mang màu sắc u tối nhưng vẫn chi tiết. Game mang lối chơi sống sót quen thuộc nhưng ở phiên bản cải tiến hơn rất nhiều. Trò chơi này mang trên mình một câu chuyện vô cùng hấp dẫn. Chế độ chơi cốt truyện của game được chia thành nhiều chương, mỗi chương gồm nhiều màn và người chơi phải hoàn thành hết các màn của chương để có thể sang chương mới. Ok, và vừa rồi là top 10 game mobile offline dành cho hội anh em chơi trong cuối tuần này. Game mới ra mắt toán siêu phẩm, anh em tham khảo nha. Video hôm nay đến đây thôi. Chúc anh em chơi game vui vẻ. I be in my feelings, I'ma be fine.